just in case we're going to remove or liposuction the hump on the back of her neck. She's very, what's the word? She's a little embarrassed by the hump on the back of the neck. So we're going to do it on the local anesthetic with the patient awake, suction out the fat through tiny little holes. But first, I'm going to mark the extent of this fat hump. So that's the extent, but we're always going to blend to give her a more smooth contour. So I'm going to create a second ring around so we know to blend. So she has a more smooth contour, not a sun drop. And then this is where the hump, lipoma is the term that we'll be removing. So stay tuned. Đó là mấy hình ảnh ở thâu tại phòng mổ mà quý vị cũng đã thấy rằng là cái ca giải phẫu nó rất là nhẹ nhàng, đơn giản. Tại vì khách lúc nào cũng tỉnh và nói chuyện với Hạnh. Mà Hạnh gây tê ở vùng đó nên thấy rằng là khách không có bị đau. Và hút mà nó xài cái ống rất là nhỏ, rất là mỏng nên nó không có làm cho bị sưng hay bị bầm. Mà quý vị cũng đã thấy cái hình trước. After, hình trước mà hình after mà chụp ngay sau khi làm đó, thấy cái sự thay đổi. Ngay lúc đó. Wow, okay. Wow. So sorry, Jennifer. The doctor was just saying how she just showed some footage, right, taken right inside the room, and she said that it was quite easy for you to see the before and the after results. Can I ask you about that? I mean, were you nervous? Was it painful? And then did you feel that you could see the result right away? Because that's what she said. Yes, I was really nervous for the surgery, of course, as anybody would be. But once it got going, I felt very comfortable. I felt just a little bit of movement. And I mean, it was so quick. It was... How long was it? I don't even know. Like, you don't remember? Maybe I don't remember. Was it 5 hours? No. The surgery was maybe for 20 minutes. It seemed like to me. It might have been longer. You waited for 10 years. Right, exactly. And now it's only 20 minutes. Yes, exactly. All right. Yeah. Vâng, Trinh Hoi có hỏi cô rằng cô có đồng ý với bác sĩ hay không, là tại bác sĩ nói rằng là nó rất là mau và cảm thấy các thân chủ đều bình thường. Thì cô nói đúng là vậy, là bởi vì khi mà cô vô phòng mổ lần đầu tiên là cô hơi lo, nervous. Nhưng mà sau khi có lo rồi đó thì cô cảm thấy nó mau hơn mình tưởng, không phải vài tiếng đồng hồ mà chỉ có khoảng chừng 20 phút. Mặc dù phải đợi 10 năm mà cuối cùng có khoảng chừng 20 phút. Tại sao vậy bác sĩ? Là mình hút ra gì nó phải lâu lắm chứ phải mình mở ra rồi. Tại sao làm có 20 phút là xong rồi bác sĩ ạ? Thì không, cái phần hút là 20 phút. Nhưng mà cái phần chuẩn bị đó là phải hơn 20 phút. Phải hơn 20 phút. Tại vì Hạnh phải làm cẩn thận. Vô chụp hình, clean cái vùng đó, vẽ lên cái vùng đó, clean cái vùng đó, gây tê. Vẽ lên tại vì mình muốn hút vùng đó nhưng mà mình muốn làm cho nó đều, cho nên Hạnh phải sculpt. Mình phải biết trước nơi nào mình hút. Đúng. Với là cái viền của nó, tại vì xương là nó xương, cái size của nó là lớn bấy nhiêu, nhưng mà Hạnh phải hút beyond that, quá cái vùng đó để ở gần những cái vùng đó luôn. Dạ, thì nó mới đều, nó mới smooth, nó không có ra vẽ rằng là mình chỉ thay đổi cái vùng đó không thôi. Và Hạnh muốn làm cho cả cái vai của cô nó ốm đi, tại vì cũng hơi mập, cô hơi mập cái vùng đó, cho nên Hạnh sculpt cho cái vai nó cũng thấy thanh hơn. So the doctor was telling me that even though it took 20 minutes, but that's the actual operation. That's the operation. But it took a longer time for her to look at you and to draw some pictures and then to make sure that it wasn't just your neck but also your shoulders. Yes. Did you see the problem then, and did you see the result after? Yes, so before and after the surgery, I definitely saw a difference. I mean, right away. Right away. Wow. I mean, we were done with the surgery. I was able to stand up, and we were able to take pictures and look in the mirror, and we saw that it was all of a sudden flat. Yes.
Even though wasn't there any bruise? No bruise. No bruise. Wow. Thưa quý vị là cái này không phải là cô đã thấy cái kết quả liền ngay lúc đó mà còn là không có bị sưng nữa. Tại sao không bị sưng bác sĩ? Tại vì nghe mổ là thấy sợ rồi. Đúng vậy. Tại vì Hạnh làm tê cái vùng đó, rồi nó cũng có thuốc để cho mấy cái gân máu nó teo bớt đi, sao nó không có chảy máu. Nhưng mà Hạnh xài cái ống hút rất là nhỏ, mỏng, thiệt là mỏng, nên nó không có đụng chạm vô mấy cái gân máu, nên nó không có bị chảy máu. Nó chỉ hút cái mỡ ra, tại vì Hạnh làm cho cái mỡ nó mềm đó. Hạnh gây tê, Hạnh cho thuốc vô, cho nước vô, thì cái mỡ nó mềm, nó hút ra dễ dàng, không sưng, không So the bong. doctor was saying that there was no bruise because there were some medical procedures she had to do beforehand in order for you to see the result right away. But have you noticed any improvement from day one until like a month later, or like when did you get it done, and how long has it been? How long ago? Yeah. So I had it done December 29th, and it is that's about a month ago, and Less than a month. less than a month ago. And so yeah, it was almost immediate. There was just a couple of days of recovery, but just when you get any sort of surgery. But other than that, no bruising or problems, and I noticed just right away, just Now, Cô did nói là you- cô thấy được liền, phải không bác sĩ? Cô thấy được liền ngay lúc đó. Nhưng mà cô nói là dĩ nhiên 2-3 ngày sau thì nó còn tốt hơn nữa, nhưng mà nó có nghĩa là kết quả nó tốt hơn nữa không bác sĩ? Đúng vậy. Mới hút xong thấy hiệu quả, nhưng mà dĩ nhiên nó vẫn còn hơi sưng. Rồi với thời gian 1 tháng sau, như là hôm nay, là không thấy sưng nữa. Mà 3 tháng nữa, 6 tháng nữa, Hạnh nghĩ nó còn teo, nó còn thắt hơn Còn nữa. nữa hả? Dạ. Did you know this? There's been more improvements. There will be more. Not just now. I did not. She just said Because that you're only 1 month. it's so been you only still 1 have- month. She said at first there was some bruise, just a little bruise, but then later on, give it a few more months, and apparently it's even going to be better. Even tighter. Yay! I'm so happy. You're so happy này now, là- imagine. I know. 3 months. Cô Jennifer, cô cũng không biết luôn là nó còn tốt hơn nữa. Let's talk a bit about, how it has helped you. I noticed that before you walk into the studio and here, you were happy with putting your hair up, and you said it made you feel good. I mean, tell the audience a bit about that. I mean, how it makes you feel just by simply putting your hair up. And we would really like if you can show it off. Wow. So it's all flat here, whereas before there was a hump. And I'm sure the And audience there's no could- scar. I don't see any scar. No. And I did the surgery, and I don't see it at và all. không thấy thẹo gì hết. Có lẽ là quý vị cũng thấy trong cái những hình ảnh trước đây đã ghi ra, thì quý vị cũng thấy cái ngoài sau nó lớn như thế nào, và bây giờ thì nó đã thon như thế nào. Bác sĩ nếu mà có thể chia sẻ với các thính giả ở mọi nơi đó, cái điều mà quan trọng nhất của những người mà bị lâu như cổ đó, thì cái lời khuyên của bác sĩ là gì? Dạ vâng. Bây giờ đó, Hạnh khuyên rằng là mình đi tìm hiểu information ở trên internet, có nhiều information. Nếu mà muốn hỏi thêm chi tiết, mà nếu mà muốn hỏi như là specialist như Hạnh đó, thì có thể gọi đến văn phòng qua phone, hay là text message qua Instagram, hay là đến với contact page của skinzonemedical.com website. Instagram cũng có không bác sĩ? Instagram, instant messaging thì có hỏi được chi Có tiết. Facebook không bác sĩ? Hạnh cũng có Facebook nữa okay, chứ. alright. Facebook. Rồi mình mà càng tìm hiểu thì mình sẽ có nhiều cách để mình quyết định mình muốn làm cái gì hay không. So look for information, tìm hiểu, rồi lúc đó mới quyết định. Right. Đừng có sợ hãi. I was just asking the doctor to give one advice to those who may have such a condition for 10 years like you. What would be that advice? She said, go out there, get more information, and really ask questions, because it can be easily treated, right? We don't have a lot of time, and I'm such a shame, because I really want to know how it has affected your life, any corners of your life. And so if you could tell the audience about that,
And then your advice to them before we end our show tonight. Okay. Well, it's affected my life. I mean, definitely in a positive way. I'm able to teach my dance classes without any physical problems. I feel better. I have more confidence, even in my own marriage and when I'm walking on the street. So it's given me, yes, it's done some great things. And then my advice to everybody is to just, if you feel uncomfortable about something, just go ahead and do it. It's such an easy process, and I think it's so well worth it. Rất là tiếc là không có nhiều thời gian, nhưng mà cô bảo rằng là không những nó đã giúp được trong cái công việc của cô là cô đã có thể dạy múa mà không còn bị đau nữa, và nó còn giúp được trong cái cuộc sống hôn nhân của cô, và nó làm cho cô tự tin và vui trong cuộc đời của cô nữa. Vì vậy nếu có một cái lời khuyên thì cô nói rằng là nó rất dễ làm. Nếu mà bạn cảm thấy không có vui, có một vấn đề nào đó thì nó rất dễ làm và nó rất đáng làm. It's worth it. Bây giờ thì không còn thời gian nữa. We don't have enough time to really continue this story. So please say goodbye to the Vietnamese audience, and then after that the doctor will end our show today. All right, thank you. Thank you for listening to my story today. I appreciate it. And thank you to Dr. Vu. How do you say I'll teach you how to say thank you. Okay, how do I say it? Cảm ơn Cảm ơn bác sĩ. bác sĩ. You have to look at her. Cảm ơn bác sĩ. Cảm ơn Is that right? Jennifer. Yeah, it's fantastic. That's great. Và cảm ơn quý vị đã coi chương trình hôm nay, và xin mời theo dõi với chương trình tiếp tới trong tuần tới. Vâng, hẹn gặp lại quý vị trong chương trình Skinzone Khoe Tre Dep lần tới. Còn bây giờ thì bye for now. Kính chào quý vị đến với trung tâm Skinzone Khoe Tre Dep với sự quản lý điều hành của bác sĩ Hannah Vũ với hơn 20 năm kinh nghiệm. Văn phòng chúng tôi có dịch vụ căng da mặt, nâng ngực, hút mỡ bụng, cắt mí mắt, cấy mỡ vào mông, ngực và mặt với phương pháp tối tân không cần gây mê, an toàn và hồi phục nhanh chóng. Trung tâm Skinzone có 22 loại máy laser tối tân khác nhau để chăm sóc da cho quý vị như da nhăn, ruột ruồi, cốc, tàn nhang, nấm, đồi mồi, rỗ, sẹo, tẩy lông vĩnh viễn và xóa xăm. Dưới cặp mắt nghệ thuật và bàn tay khéo léo của bác sĩ Hannah Vũ, quý vị sẽ có được kết quả trẻ đẹp tự nhiên như ý muốn. Văn phòng chúng tôi có chích Botox và filler và kem dưỡng da. Xin quý vị liên lạc ngay với văn phòng ở Santa Ana và Alhambra, California để lấy hẹn tham khảo miễn phí.